Em không biết người có tiền nó xài tiền như thế nào nha. Nếu mà em có tiền lại mua căn nhà này nha cô chú anh chị. Nhà mình nó nằm trên khu dân cư Him Lam nha, quận 7. Có chiều ngang 4m, chiều dài 12m, 4 phòng ngủ 3 toilet. Mình có phòng ngủ ở dưới trệt nữa là cô chú anh chị. Nhà mình vừa mới xây luôn, không quy hoạch, không dính lỗ giới luôn nè, full nội thất hết cô chú anh chị. Đó, dọn vô là ở thôi. Tivi là 75 inch nè cô chú anh chị. Gia chủ có trang bị cho mình chai rượu nữa nè, để cho mình đãi thương gia nữa nè cô chú anh chị. Và sau đây á, em xin mời cô chú anh chị á, xem nhà cùng với em nha.